gì tôi không nói đâu, thôi thì nói luôn. Pathologie un peu spécialisée, un peu rare. Cái bệnh này hơi đặc biệt và hơi hiếm. On peut avoir des lésions qui sont dues à des carences en vitamines, des carences en oxygène. Cái nhóm bệnh này nó gồm một cái nhóm bệnh này rất là nhiều thứ trong đó. Cái nhóm đầu tiên có thể là nhóm bệnh lý do thiếu dưỡng chất. Cái thiếu dưỡng chất này có thể là thiếu oxy, có thể thiếu đường hoặc có thể thiếu các vitamin. Carence en sucre, hypoglycémie peut donner des lésions cérébrales. Đó là tổn thương của não do thiếu dưỡng chất này. On peut avoir des lésions cérébrales d'origine toxique. Có những cái tổn thương não do độc chất, do chất độc. L'alcool, ça peut être des mauvais alcools, du méthanol. Do đường giả. Des drogues. Do thuốc. Ça peut être des toxiques comme le monoxyde de carbone. Có thể là ngộ độc CO. Le mercure. Do thủy ngân. Les produits industriels. Những cái sản phẩm của công nghiệp. Certains médicaments sont toxiques pour le cerveau, peuvent donner des lésions cérébrales. Một số loại thuốc điều trị có thể gây ra độc não. La radiothérapie donne des lésions post-radiques de la substance blanche, des petits caverns, des microhémorragies. Là những cái tổn thương não gây ra sau xạ trị, ví dụ người ta xạ trị những cái cặp rôn nhỏ nhỏ trong não nha, thì sau đó có thể gây ra tổn thương của não do tia xạ. En cas d'insuffisance hépatique, on peut avoir une hyperammonémie avec des anomalies de signal de nervures gris-centraux. Đối với trong những cái trường hợp mà suy gan thì có thể là gây một cái bệnh não do gan, đó là do tăng NH3. Thì trong trường hợp này đặc điểm của nó sẽ làm tăng tín hiệu trên T1 các nhân xám trung tâm. On a toutes les maladies métaboliques héréditaires, des maladies génétiques qui vont donner des lésions cérébrales. Và rất nhiều những cái bệnh lý chuyển hóa di truyền, rất nhiều bệnh lý chuyển hóa di truyền có thể gây tổn thương ở não. Donc, ce sont des maladies rares, mais il y a beaucoup de maladies rares, donc finalement on en voit un petit peu. Có rất nhiều bệnh lý hiếm và có rất nhiều nhóm cái này. C'est souvent des maladies autosomiques récessives, donc c'est favorisé par les mariages dans la même famille, les mariages consanguins. Những cái bệnh lý di truyền hiếm này thông thường đó là di truyền gen 5 trên nhiễm sắc thể thường. Do đó nó gặp cái nhóm nào, những cái nhóm mà những cái dân tộc mà nó có cái thói quen là lập gia đình trong dòng họ với nhau thì sẽ gặp cái bệnh lý này. C'est souvent plus fréquent dans certaines régions. Par exemple, en France, à Maille-Grande-Osler, il y a un village où il y a 70% des gens qui ont Maille-Grande-Osler parce qu'ils sont tous mariés ensemble pendant longtemps. Đó, thì nó sẽ gặp tùy vùng với nhau, ví dụ ở Pháp có một vùng nào đó mà cái thói quen hoặc cái văn hóa vùng đó là lấy nhau trong cái dòng tộc với nhau thì sẽ gây ra bệnh lý này. Il y a des îles près de l'île de la Réunion, par exemple, il y a une maladie génétique qui se voit que là parce qu'ils ont toujours vécu ensemble très longtemps. Il y a une maladie métabolique très spéciale qui se voit que là-bas. Đó thì ý của anh là cái vùng Île ở bên Pháp, cái đảo Réunion của Pháp, cái đảo đó thì gặp rất nhiều, tại vì cái vùng đó họ sống khu trú với nhau và họ bao nhiêu đời rồi và cứ xà bần cho nó với nhau thôi. Au Vietnam, c'est peut-être plus fréquent dans les minorités ethniques qui sont restées isolées dans les montagnes et qui sont mariées ensemble. Ở Việt Nam thì có thể gặp ở những cái dân tộc thiểu số ở những vùng cao, họ sống cô lập ở những vùng đó và có cái truyền thống mà họ sống cô lập nên họ lập gia đình với nhau trong cái khu trú, cái dân tộc thiểu số đó sẽ bị. Souvent, ça récidive. Il y a déjà 1 ou 2 enfants qui ont eu cette maladie, qui sont morts de cette maladie. Luôn luôn là gì? Có đứa nhỏ chết, có đứa thứ hai chết, có thêm đứa thứ ba chết. Souvent, le diagnostic précis, il est difficile à faire. Chẩn đoán xác định thì rất là khó. Souvent, il y a un gène qui est pathologique qui fabrique une enzyme. L'enzyme qui manque, elle va entraîner des troubles. Il y aura le produit qui va être transformé par l'enzyme qui s'accumule, et le produit qui est fabriqué qui est absent. Alors des troubles liés soit à l'accumulation, soit à l'absence de produit. Đó, cái bệnh lý này có thể nó có rất nhiều nguyên nhân di truyền của nó, thì có thể là nó khiếm khuyết một cái gen nào đó, cái gen đó nó tạo điều kiện tạo ra enzyme, một cái men này nó sẽ chuyển từ một cái chất này sang một chất khác. Khi thiếu cái men đó thì cái tiền chất đó nó không được chuyển qua những chất khác để đào thải sử dụng, thì những cái tiền chất đó sẽ lắng đọng trong não hoặc trong các tạng để tạo nên cái bệnh lý do chuyển hóa. Có thể là thiếu cái nguyên liệu.
diagnostic qui porte d'une part sur la clinique. Il y a certains signes cliniques qui peuvent orienter vers une maladie métabolique. Chẩn đoán thì đầu tiên về dấu hiệu lâm sàng có một số triệu chứng dấu hiệu lâm sàng có thể hướng tới đó là cái bệnh lý chuyển hóa. Voilà, des signes de surcharge, un gros foie, une grosse rate. Có thể những cái dấu hiệu của sự lắng đọng các chất ở trong tạng, ví dụ như có gan to, rất to. On a des signes oculaires, des signes cardiaques, Có thể dấu hiệu ở mắt hoặc là tim, des anomalies osseuses. ở xương nha. Puis parfois, il n'y a que des anomalies radiologiques, neurologiques et radiologiques. Có đôi khi nó chỉ có những cái dấu hiệu mà trên bác sĩ X-quang chúng ta mới thấy, mới đọc được thôi. À ce moment-là, il faut faire une IRM. Trong trường hợp đó thì đối với não chúng ta làm cộng tử. On va essayer de voir si, habituellement, ça va donner des lésions bilatérales et symétriques. Quand vous avez des lésions bilatérales et symétriques, sans effet de masse, il faut penser à une maladie métabolique. Và trên cộng tử cái đặc điểm của cái bệnh lý là gì? Đặc điểm của nhóm bệnh lý trên này trong cộng tử đó là tổn thương đối xứng hai bên, tổn thương đối xứng hai bên và không có hiệu chống đổ. Nếu thấy tổn thương đối xứng hai bên không có hiệu chống đổ thì phải nghĩ đến nhóm bệnh ngộ độc chuyển hóa. Des maladies qui touchent que la substance grise, d'autres que la substance blanche. Có những tổn thương chỉ có những bệnh lý chỉ tổn thương chất trắng, bệnh lý chỉ tổn thương chất xám. Certaines maladies de la substance blanche elles touchent surtout la partie postérieure ou bien surtout la partie antérieure des hémisphères. Có thể những bệnh lý nó chỉ tổn thương chất trắng ở vùng phía sau, có thể chỉ tổn thương ở chất trắng ở vùng trước. Parfois on a un élargissement des espaces Virchow-Robin, c'est assez évocateur de certains groupes de maladies. Đó, có thể là nó gây ra một cái tình trạng là giãn cái khoang Virchow-Robin. Nếu nó có tình trạng giãn cái khoang Virchow-Robin hoặc những cái tổn thương đặc trưng như vậy thì chúng ta sẽ gom vào một nhóm những bệnh lý nào nó gây ra cái hình ảnh đó. Dans quelques maladies, on a des microhémorragies qu'on verra en T2 étoile. Một số bệnh lý nó sẽ có cái hình ảnh là vi xuất huyết thì chúng ta thấy được trên hai sao. Puis la spectroscopie peut être utile parce que dans quelques maladies, il y a des pics un peu spécifiques. Và cái spectro có thể hữu hiệu tại vì trong một số bệnh lý chuyển hóa thì nó sẽ tăng lên một số cái đỉnh đặc trưng của nó. Alors, il y a une maladie où les enfants ont une grosse tête, c'est la maladie de Canavan. Il y a une augmentation du pic de LA, donc c'est les trop de neurones. Ở con nít thì có cái bệnh Canavan. Cái bệnh Canavan này sẽ làm cái đầu vượt lên và trong cái bệnh Canavan này sẽ tăng cái đỉnh của NA. Des maladies où il y a trop de lipides, des maladies où il y a de la phénylalanine. Có những cái bệnh nó sẽ làm tăng lipid, có những cái bệnh nó làm tăng cái phénylalanine. Sur toutes les spectros que je vous ai montrés, l'échelle elle allait de 0 à 4,5 à peu près. Như đã nói rồi thì trong trên cái phổ từ 0 cho tới 4 các cm, 4,5. La phénylalanine c'est autour de 7,35 je crois. Donc, ça ne se voit pas sur les échelles habituelles. Il faut savoir que dans les maladies métaboliques, il faut aller chercher plus loin. Do cái phénylalanine nó nằm trong từ 0 đến 4,5 đâu mà có cái phénylalanine có thể nằm ở khoảng ngoài 7 hoặc hơn, thì do đó trong những cái bệnh lý chuyển hóa những cái chất này nó không nằm trong cái quãng mà chúng ta khảo sát thông thường, chất thông thường. Do cái quãng mà chúng ta khảo sát cho bệnh lý chuyển hóa này phải rộng hơn. Il y a un groupe de maladies qui s'appelle les mitochondriopathies. Có những nhóm bệnh lý nó gọi là bệnh lý của mitochondria. Mitochondrie, ça sert à fabriquer l'énergie, vous savez, ATP, ADP, AMP. Il y a des mitochondriopathies, il y a des problèmes de fabrication d'énergie. Cái mitochondria là cái bộ phận mà nó tạo ra năng lượng hoạt động cho tế bào, ví dụ ATP. Thì khi những bệnh lý này nó sẽ tổn thương lên cái mitochondria, nó sẽ tổn thương lên cái thành phần là tạo năng lượng cho tế bào. Le métabolisme cellulaire peut pas se faire normalement et on aura des pics de lactate. Trong cái nhóm bệnh lý này thông thường sẽ có cái đỉnh của lactate. Surtout la substance grise de nos uricentraux. Bệnh lý đặc trưng là một số cái tổn thương trên chất xám. Après, on a déjà parlé du déficit en créatine, des retards psychomoteurs, il n'y a pas de créatine. Nếu mà thiếu cái creatine thì nó sẽ làm chậm phát triển chất vận động, thì nó mất cái creatine. On va voir rapidement les maladies carentielles, anorexie, hypoglycémie. Đi qua một số bệnh về thiếu dưỡng chất, chúng ta có thể coi thiếu oxy, thiếu hạt huyết, thiếu vitamin. En général, ça va donner des lésions bilatérales et symétriques qui prédominent dans la substance grise, les nœuds uricentraux, éventuellement le cortex. Đối với bệnh não thiếu oxy thì thông thường là tổn thương giữa hai bên đối xứng và nó tạo những tổn thương ở nhân xám trung tâm hoặc có thể tổn thương của vỏ não. Voilà donc des lésions bilatérales et symétriques en hypersignal flair, en diffusion des nœuds uricentraux.
Đây chúng ta thấy là tổn thương tăng tín hiệu trên T2 là có hàm số khuếch tán và đối xứng ở các nhân sáng trung tâm hai bên. Quand on a ça, il faut penser à un problème métabolique. Khi chúng ta thấy là như vậy, nghĩa là đối xứng hai bên thì phải nghĩ tới là tổn thương của bệnh lý chuyển hóa. Cet aspect n'est pas spécifique. Nhưng mà hình ảnh nó không có đặc hiệu. Ça indique simplement qu'il y a un problème d'énergie, c'est soit il manque de l'oxygène, soit du glucose. Đó, hình ảnh này không đặc hiệu, thì là nó lên thì có thể là thiếu dưỡng chất, thiếu dưỡng chất này có thể thiếu oxy hoặc thiếu glucose. Ça se voit dans les arrêts cardiaques, les anoxies, dans les intoxications au monoxyde de carbone, c'est comme s'il n'y a pas d'oxygène, dans les hypoglycémies. Có thể nằm trong nhiều cảm, có thể là trong bệnh lý tim ngưng thở hoặc là trong bệnh lý khác, ví dụ như là ngộ độc CO của bệnh thì nó gây ra những cái tổn thương cái kiểu như này. C'est un plan arrêt cardiaque, il y a des lésions en hypersignal flair, des nœuds centraux, du cortex aussi un peu diffuse. Một cái trường hợp ngưng thở thì chúng ta thấy là cũng tăng tín hiệu trên T2 ở các nhân sáng trung tâm và lan tỏa vỏ não. Alors après un arrêt cardiaque, on sous-estime souvent les lésions en imagerie au début, là, pendant les 24-48 premières heures, on voit pas grand-chose. Trong những trường hợp ngưng thở này thì trong những giờ đầu, ví dụ 24 giờ đầu thì trên cái não chúng ta chưa thấy tổn thương đâu, chúng ta sẽ là sous-estimate là đánh giá thấp, chưa đánh giá hết đủ cái tổn thương trên cái não. C'est important de faire des séquences de diffusion. Và quan trọng là phải làm cái chuỗi xung khuếch tán. Aussi de rester prudent dans le compte rendu, parce que souvent on sous-estime les lésions. Và phải tới rõ trong cái bản kết quả của chúng ta và cái thời điểm làm, tại vì có thể là chúng ta sẽ là chưa thấy được cái tổn thương vào cái thời điểm chúng ta làm. Là, c'est un bébé secoué qui a fait des lésions un peu diffuses, qui a à la fois des nœuds centraux, du cortex. Đây là một cái đứa nhỏ bị lắc, thì chúng ta thấy là tổn thương là lan tỏa các nhân sáng trung tâm vỏ não lan tỏa. L'hypoglycémie donne le même genre de lésion que l'anoxie. Tổn thương do hạch đường huyết cũng tương tự như là cái oxy. En cas d'encéphalopathie hépatique, Vì nói cái bệnh não do gan, on va avoir des lésions en hypersignal T1 des nœuds glycentraux. cái đặc biệt cái điểm cái này cần nhớ là tăng tín hiệu trên T1 các nhân sáng trung tâm. Des lésions du cortex, comme je le passais, c'était ça. Tổn thương của vỏ não. Donc là, on voit un hypersignal T1 des nœuds gris. Và chúng ta thấy là tăng tín hiệu trên T1 các nhân sáng trung tâm. Dans l'encéphalopathie hépatique, en spectroscopie, il y a un pic de glutamate juste après le NAA. On a l'envers à gauche, il y a une augmentation du glutamate. Trong cái bệnh não do gan thì nó sẽ tăng cái glutamate, thì nó nằm gần ANA, nó dịch về bên trái trên cái spectrum. Alors après, chez l'alcoolique, on peut avoir des comas qui sont dus à des carences en vitamine B1. C'est l'encéphalopathie de Gaillet-Wernicke. Chúng ta có thể những bệnh lý khác, cái vitamin, ví dụ cái cải tiết này do thiếu vitamin B1. Ça va donner en IRM des lésions de la partie interne et postérieure des thalamus latéral et symétrique. Và cái hình ảnh này nó sẽ tổn thương ở phần phía sau của cái đồi thịt hai bên và đối xứng hai bên, phần sau đồi thịt hai bên và đối xứng hai bên. Ça peut donner aussi des lésions corticales. Có thể tổn thương vỏ não. Parfois autour de l'acupunctus. Quanh cái cống não thấp. Voilà, ça c'est un aspect typique de Gaillet-Wernicke avec un hypersignal thalamique interne et postérieur bilatéral. Đây là điển hình của cái bệnh bạch đích, thì chúng ta thấy là tăng tín hiệu trên T2 vào phần trong và sau của đồi thịt hai bên. C'est un hypersignal autour de la nuque. Và tăng tín hiệu quanh cái cống não thấp. Donne un traitement par vitamine et souvent le malade s'améliore. Il faut faire le diagnostic. Nếu trường này mà điều trị bằng vitamin thì nó thiếu B1 thì điều trị B1 thì mình sẽ tốt hơn, và cho vấn đề quan trọng là phải chẩn đoán được cái này. Parfois les lésions sont plus étendues, on peut avoir des lésions corticales, des lésions cérébelleuses. Đôi khi cái tổn thương lan tỏa hơn có thể nằm ở vỏ não. Voilà un autre. Alors parfois on a des lésions des corps mammillaires, juste au niveau du plancher du troisième ventricule, les deux petites boules là. Một bệnh khác cũng là cái bệnh tổn thương điển hình đây, và đôi khi nó có tổn thương ở cái hệ vú ở phía trước của cái não thứ ba ở vị trí này.
osmotique, quand il y a une hypernatrémie qui est corrigée trop vite ou une hyponatrémie sévère. Đấy, bệnh lý là bị myelin do áp lực thở có thể trong những trường hợp là bệnh nhân bị natri máu, sau đó bệnh nhân được điều trị bù natri máu bằng cách truyền natri lưu dương, nhưng mà truyền nhanh quá nó gây tăng áp lực thở thì sẽ gây ra bị myelin. Habituellement, ça donne une lésion en hypersignal T2 de la partie centrale de la protubérance. Cái hình ảnh của thông thường có thể là sẽ tăng tín hiệu trên T2 ở vùng trung tâm của cầu não, vùng trung tâm cầu não. Cela est arrondi comme ça, sur une forme de losange. Cái hình tròn tròn như vậy đó, ở vùng trung tâm cầu não. Habituellement, c'est dans le pont, et parfois on a des lésions extrapontiques aussi. Thông thường nó nằm ở cầu não, mà đôi khi nó có những tổn thương ở ngoài cầu não. Là, il y a aussi des lésions des nœuds centraux. Đó là những cái tổn thương ở vùng liên xám trung tâm. Il y a une myélinolite centropontique, un peu en losange, et puis des lésions, des noyaux gris un petit peu. Đó là những cái tổn thương quỹ myelin ở trung tâm cầu não. Quỹ myelin trung tâm cầu não và có thể ở các nhân xám trung tâm. Donc, tous les toxiques peuvent donner des lésions cérébrales. Hein. Le méthanol, hein, c'est l'alcool de contrebande, le faux alcool. Tất cả những cái bệnh lý chuyển hóa nào, ngộ độc nào cũng có thể tổn thương não, là ngay cả cái rượu giả cũng tổn thương não. C'est vrai que ça peut rendre aveugle, ça peut donner des lésions des nerfs optiques, c'est aussi des lésions des nœuds gris. Nó có thể tổn thương thần kinh, có thể cái mù và tổn thương các nhân xám trung tâm. Alors, ça c'est une pathologie qui est assez fréquente, surtout en pédiatrie, c'est l'hypersignal transitoire du corps calleux. Đây là một bệnh lý khá thường gặp ở trẻ em, đó là một tình trạng tăng tín hiệu thoáng qua ở cái đại tràng. Votre une IRM et vous trouvez un truc blanc en diffusion ou en flair, puis sphérium du corps calleux là en arrière. Trên cổng từ chúng ta thấy là một cái nốt tròn tròn tăng tín hiệu trên tay và cái thức tán ở cái vùng lồi đại tràng. Il y a différentes causes possibles. Có rất nhiều nguyên nhân. Ça peut être secondaire à une infection. Có thể là nhiễm trùng. La grippe, un virus, un mycoplasme, il y a plein de virus qui donnent ça. Có thể có nhiễm trùng, có thể nhiều siêu vi, có nhiều con siêu vi có thể gây ra cái này. Ça peut être des médicaments, Có thể do thuốc, des traitements antiépileptiques, thuốc điều trị chống động kinh chẳng hạn, le métronidazole, metronidazole, sûrement d'autres médicaments. có những cái thuốc. Donc habituellement c'est réversible si on fait une IRM de contrôle au bout d'un mois, il n'y a plus rien, plus grand chose. Thông thường cái tổn thương này nó sẽ thoáng qua và từ hồi một cái cổng từ kiểm tra sau khoảng 1 tháng chẳng hạn thì nó mất hết. Il n'y a pas d'effet de masse. Không có hiệu ứng choáng chỗ. C'est bien au milieu, c'est pas la moitié droite ou gauche du corps calleux, ça c'est plutôt ischémique. Nó nằm ngay ở giữa, chứ không có là con phải trái hết nha. Ouais, c'est énorme. Nó là lành tính này. Après il y a l'encéphalopathie postérieure réversible. Cái này nó là cái breast, bệnh não phía sau có thể hồi phục. Ça donne des lésions cortico-subcorticales postérieures bilatérales symétriques. Nó thường là tổn thương ở chất trắng, bọ não là chất trắng với bọ ở vùng phía sau đối xứng hai bên. Et encore, il y a plein de causes possibles, ça peut être une poussée hypertensive. Có rất nhiều nguyên nhân, trong đó có cái là cái cơn cao huyết áp, Ça peut être une éclampsie. do cái tiền sản giật này. Parfois c'est secondaire à des médicaments comme la cyclosporine. Rồi đôi khi có thể do thuốc, ví dụ cyclosporine, Certaines chimiothérapies contre le cancer. một số cái thuốc điều trị hóa trị. Ça peut être associé à des hémorragies méningées, des sillons, de la convexité. Và có thể kết hợp với là xuất huyết màng nhện ở những cái siêu, những cái bẩn bọ não của cái vị trí này. Donc habituellement l'évolution est favorable si on arrête la cause. Thông thường thì cái diễn tiến, cái tiên lượng nó tốt nếu chúng ta ngưng cái nguyên nhân. Parfois ça peut se compliquer d'hémorragie très sévère, surtout dans les chimiothérapies, dans les lésions très sévères. Đôi khi thì nó sẽ kèm theo với lại xuất huyết bên trong đó, biến chứng xuất huyết bên trong đó, đặc biệt là trong những trường hợp mà cái tổn thương này do những cái thuốc
hóa trị á, thì nó gây biến chứng xuất huyết rất là nặng. Dans le presse, actuellement, les lésions, elles sont essentiellement postérieures, mais parfois on a aussi des lésions du reste du cerveau. Thông thường tổn thương của nó sẽ nằm ở phía sau hai bên, nhưng có thể đôi khi nó có thể nằm nhiều vị trí khác. On avait en plus des lésions des nœuds centraux. Và có thể nằm ở ngay vị trí các nhân xám trung tâm. C'est un presse hémorragique compliqué d'hématome. Đó là breast có xuất huyết bên trong. Alors les chimiothérapies peuvent aussi donner des lésions de la substance blanche. Những cái hóa trị có thể gây tổn thương của chất trắng. Méthotrexate notamment, le 5-fluorouracil, différentes chimiothérapies peuvent donner des lésions bilatérales et symétriques de la substance blanche. Ví dụ Méthotrexate, những cái thuốc tổn thương khác thì ở đây là những cái tổn thương chất trắng đối xứng hai bên. Maintenant, on va parler des maladies d'origine génétique. Chúng ta bệnh lý chuyển hóa do di truyền. Vous avez des questions sur les lésions toxiques? Các anh chị có câu hỏi nào về cái vấn đề là tổn thương do ngộ độc không? Il y a des localisations assez spécifiques, notamment le cahier merniqué des régions thalamiques internes. Trong những cái này nó sẽ có những cái vị trí đặc biệt, ví dụ như mình đặc biệt là thiếu B1 thì nó sẽ nằm ở mặt bờ trong và sau của hai cái đồ thị hai bên. Nos uricentraux, c'est l'adoxie, l'intoxication au CO. Nếu các nhân xám trung tâm thì có thể là thiếu oxy, có thể CO, thiếu do ngộ độc CO hoặc là thiếu hạt đường huyết. Le presse, c'est plutôt postérieur. Breast thì nó sẽ nằm ở phía sau, cái breast nằm tổn thương phía sau. Thì không biết là thầy có tương tác nào không, cứ nói là cái Metronidazole để ảnh hưởng tới em bé không? Thì cái em bé nó bệnh thai thì thai một lúc chắc là nó sẽ nhiều hơn. Có cái chúng ta đang nói sẽ bắt đầu là Metronidazole là một cái DDT sur le cerveau là. Non, toujours. On peut avoir des épercements du corps calleux en arrière, on peut avoir des lésions autour de la nuque. Cái tăng cái điểm ở phần sau của tay trai đôi khi tình cờ gặp, đôi khi cái em trai vì lý do để tình cờ tự nhiên có một cái nốt hạn chế có 8 nha, tránh tinh luôn ở cái đồ tay trai nằm ngay giữa luôn, và thường thường mình làm cái gì giờ máu đặt nhiều máu tay trai. Nếu không biết là sẽ đặt nhiều máu của tay trai, nhưng mà cái đặc trưng của nó là rất là tròn, nó tròn, tăng cái điểm trên T2 clan rất là rõ và nó hạn chế cái tán luôn. Mà nó khi mà ngược lại cả từng sai vì như nó bị cứ đặt đi, nó điển hình của một cái dồi máu mà tạo dồi máu tay trai, mà thực sự nó không phải dồi máu tay trai, đó là những cái nguyên nhân khác. Nếu đặt cái đó rồi đi lục lại mới biết là mình sai rồi, là sai cái đó. Mà không phải hiếm, không phải tình cờ gặp, tình cờ do một cái nguyên nhân nào đó khác, chứ không phải chỉ làm cái ba chỉ thấy một cái nốt cái gì đó. On parle des maladies génétiques. Chúng ta chuyển qua bệnh lý về di truyền. Ces maladies soit récessives, soit dominantes. Cái di truyền này có thể là di truyền gen nặng hoặc di truyền gen trộn. Soit une consanguinité. Nó có cái quan hệ họ hàng thì nó là cái vấn đề đó. Certaines maladies qui sont souvent que chez le garçon lorsque c'est du X. Một số bệnh lý có thể chỉ xảy ra con trai tại vì nó liên kết di truyền giới tính với nhiễm sắc thể giới tính X. Par exemple, adrenoleukodystrophie, c'est les garçons. Đó, ví dụ như adrenoleukodystrophy thì xảy ra ở con trai. Les tableaux cliniques sont variables. Cái bệnh cảnh lâm sàng rất là đa dạng. Des pathologies qui donnent des tableaux aigus comme des intoxications. Có những trường hợp đó đưa một cái bệnh cảnh lâm sàng rất là cấp giống như là một bệnh cảnh ngộ độc. Notamment les mitochondriopathies, ça peut être favorisé par un régime, par un traumatisme, une infection. Đặc biệt là cái nhóm bệnh mitochondria, thì cái nhóm bệnh mitochondria này nó có thể là bị kích thích khởi phát bởi chế độ ăn, bởi một cái chấn thương nhỏ, cái nhiễm trùng nào đó thì nó khởi phát cái nhóm bệnh mitochondria này. Des maladies qui au contraire sont très chroniques, donnent plutôt un retard psychomoteur. Có những cái bệnh thì nó diễn tiến chậm hơn, nó biểu hiện lâm sàng là một cái chậm phát triển tâm thần hoạt động.
des maladies avec des signes de surcharge, hépatose, splénomégalie, atteinte oculaire, etc. Có những bệnh lý đó biểu hiện là sự lắng động các chất bất thường, có thể ở trong các tạng, ở trong xương. On va faire un bilan biologique pour chercher une hypoglycémie, une hyperammonémie, une acidose. Luôn luôn làm những cái ghi âm về sinh học để tìm xem là có hàm đường huyết, có tăng NH3 và có acidose hay không. Un bilan par IRM. Và cái ghi âm này cũng tự. Et on va essayer de voir est-ce que les lésions touchent plutôt la substance blanche, plutôt la substance grise, les deux. Trên cái tổn thương thì chúng ta phải xác định xem là tổn thương như thế nào. Tổn thương nó có tổn thương chủ yếu chất trắng, tổn thương chủ yếu chất xám hay tổn thương cả chất trắng và chất xám. On va regarder si le cervelet est normal ou atrophique. Chúng ta nhìn xuống cái tiểu não xem nó bình thường hay nó bị tăng. Est-ce qu'il y a des lésions du tronc cérébral ou pas? Có tổn thương ở thân não hay không? Est-ce qu'il y a des lésions qui ressemblent à des AVC? Ça se voit dans les mitochondriopathies comme le mélas. Nếu chúng ta có thể nhìn xem có tổn thương nó giống như là một cái tai biến ổ não, thì những tổn thương giống như tai biến ổ não thì sẽ có thường nằm trong cái nhóm là mitochondria, và nó thường gặp là cái mélas. Est-ce qu'il y a des microhémorragies? Ça se voit dans quelques maladies comme le canazile, comme le maillet de Fabry. Một số bệnh lý thì nó có thể có những cái xuất huyết nhỏ, xuất huyết nhỏ trong đó. C'est une atteinte de la substance blanche. Est-ce que c'est surtout périventriculaire? Est-ce que ça touche les fibres en U? Est-ce que c'est plutôt postérieur, plutôt antérieur? Nếu mà tổn thương của chất trắng thì chúng ta sẽ xem xét kỹ nha. Tổn thương chất trắng trung tâm hay ngoại vi, tổn thương chất trắng quanh não thấp, hay tổn thương các bó sợi khối u, hay tổn thương chất trắng phía sau, hay tổn thương chất trắng phía trước. Dans certaines pathologies, il y a une prise de contraste de lésions de la substance blanche à la limite entre la lésion ancienne et une nouvelle lésion. Có những bệnh lý của tổn thương chất trắng này nó sẽ bắt tổn thương phản. Cái bắt tổn thương phản đó nó sẽ nằm ở ranh giới giữa cái phần tổn thương cũ và tổn thương mới. Est-ce qu'il y a une dilatation des espaces de Virchow-Robin? Ça se voit dans les mucopolysaccharidoses. Nếu có cái dạng khoang vị Sullivan không, nếu có dạng khoang vị Sullivan thì có thể là nó nằm trong cái nhóm MPS. Est-ce qu'il y a des kystes arachnoïdiens, notamment dans les régions temporaux? Ça se voit dans certaines maladies métaboliques. Parfois, on a des kystes arachnoïdiens, par exemple dans l'acide urique glutarique, je crois. Dans les vallées siliennes, on dirait qu'il y a des kystes arachnoïdiens bilatéraux. Có đôi khi một số loại bệnh thì nó có thể tạo ra những cái nang màng nhện ở trong cái vùng xi hai bên. Il faut en faire une spectroscopie et chercher des anomalies à temps d'écho court et temps d'écho long. Chúng ta làm cái spectro để tìm những cái điểm bất thường. Trong trường hợp chúng ta làm cả cái T ngắn và T dài, thời gian ngắn và thời gian dài. Parfois, il y a des anomalies assez spécifiques en spectroscopie. Đôi khi có những cái bệnh lý cho thấy hình ảnh đặc trưng ở trên cái phổ. L'augmentation du pic de NAA, ça se voit dans une seule maladie, c'est le maillet de Canavan. Nếu tăng NAA chỉ có một bệnh thôi, đó là Canavan. Il y a une maladie qu'on voit chez le jeune nourrisson, c'est la maladie du sirop d'érable. Ở trẻ sơ sinh có cái bệnh là nó gọi là cái nước tiểu nó có mùi giống như là cái siro của lá phong. C'est aussi la leucinose, il y a un pic de leucine 0,9. Là trong cái nhóm này thì nó sẽ tăng cái định của lecithin ở cái vị trí này. Moi je mange pas de sirop d'érable, mais il y a les urines qui ont l'odeur du sirop d'érable, ça a une odeur spéciale. Cái bệnh lý này là cái bệnh lý, nếu chẩn đoán bệnh lý này ở sơ sinh đó không phải bác sĩ chẩn đoán đâu, mà chẩn đoán này là do bảo mẫu chẩn đoán. Người ta thấy cái mùi bất thường của nước tiểu mà nó đặc trưng là cái bệnh lý này, cái mùi nước tiểu nó có đó. Une maladie qui s'appelle l'hyperglycémie non cétosique. Là có những bệnh lý là tăng đường huyết nhưng mà không cetone hóa. C'est un pic de glycine, c'est au même niveau que la taurine dans les méduloblastome. Nó sẽ làm tăng cái pic của glycine ở cùng vị trí của myelostome giống như trong medulloblastome. En déficit en créatine, il y a une diminution du pic de créatine. Nếu mà thiếu creatine thì sẽ giảm cái định của creatine. Phénylcétonurie, pic de phénylalanine 7,36. Nếu mà cái bệnh phenylcetonil thì nó sẽ là tăng cái định phenylalanine ở vị trí 7,36. Nó nằm ngoài cái khoảng thông thường chúng ta khảo sát. Puis il y a des anomalies qui sont non spécifiques mais qui orientent vers certains groupes de maladies quand même. Có một số cái định thì không đặc trưng, nhưng mà khi nó tăng những cái định này thì chúng ta có khuynh hướng, có khả năng là gom lại một số bệnh lý trong cái nhóm đó.
Il a un pic de lactate dans les mitochondriopathies. Nếu mà cái tăng cái lượng lactate thì nằm trong cái nhóm bệnh lý của nhóm mitochondria. La maladie de lait, qui est une des maladies les plus fréquentes du nouveau-né, du nourrisson. Le mélas, c'est une des maladies les plus fréquentes de l'adulte. Như cái lây thì khá là thường gặp ở con nít, ở trẻ sinh viên, còn cái VLA thì gặp ở người lớn. Alors il y a une maladie où il y a aussi une polymicrogyrie, c'est le syndrome de Zellweger. Có những cái bệnh mà nó tổn thương ở vỏ não, ví dụ như tổn thương ở vỏ não trong cái polymicrogyry thì cái hội chứng này nó có cái tổn thương polymicrogyry ở vỏ não. De Zellweger, il y a le complexe qui est un peu bizarre, pas trop de circonvolution. Trong cái trường này cái vỏ não hơi kỳ cục, là cái vỏ não nó rất nhiều lăn tăn những cái cục vỏ não rất là nhỏ. La maladie de Leigh, c'est une maladie qui est fréquente. Cái bệnh lý đây là bệnh lý khá là gặp nhiều. Habituellement c'est très grave, souvent il meurt dans la première année de vie. Bệnh nặng đa số là chết trong năm đầu. Ils font des valaises comme s'ils ne pouvaient plus respirer, parfois ils meurent. Đó giống như đứa nhỏ rất là mệt mỏi và đứa nhỏ nó không thở được. Il y aura une augmentation du lactate dans le sang, le liquide céphalorachidien, les urines, en spectroscopie cérébrale. Và nó sẽ tăng lactate ở trong máu, trong dịch não tủy và trong nước tiểu. Trên cái spectro thì sẽ tăng cái lượng lactate. On IRM, il y aura un hypersignal des nœuds centraux, des thalamus, du tronc cérébral, du mésencéphale, des noyaux dentés. Để trên cầu vốn từ nó sẽ tăng cái lượng trên T2 ở các nhân xám trung tâm, ở vùng đùi thì ở vùng da não và các nhân răng. Bon, l'aspect radiologique, il est un peu toujours le même, mais en fait, il y a plein de gènes différents, il y a plein de maladies différentes de syndrome de Leigh. Đó, cái hình ảnh trên cầu vốn từ giống nhau, nhưng mà cái bệnh lý, cái lây này thì nó sẽ có nhiều gen khác nhau gây ra cái bệnh lý này, nhưng mà trên ảnh thì nó sẽ giống nhau, là những cái vị trí tổn thương đó. Bon, j'ai pas mis de belle image. Donc là, il y a des lésions bilatérales et symétriques des nœuds gris centraux. Đây là cái tổn thương đối xứng các nhân xám trung tâm hai bên. Souvent, il atteint du tronc cérébral. Thường là tổn thương vô xuống tới thân não. Là, vous avez un pic de lactate, un théolon, de ce côté-là, le DNA, il y a un double pic qui était positif à temps des concours et qui devient négatif à temps des colons. Cái định này nằm ở đây, định lactate. Trên T dài, bình thường thì lactate dương ở trên T ngắn, âm ở trên T dài. Il y a une maladie qui est facile à reconnaître, c'est la maladie du sirop d'érable. Cái bệnh là cần biết là cái bệnh sirop d'érable. Ça commence tôt dans la première semaine de vie. Thông thường nó phát sớm trong vài ngày đầu sau sanh. Les urines ont une odeur spéciale. Cái nước tiểu nó có cái mùi đặc biệt. En IRM, les lésions elles sont impressionnantes au niveau du tronc cérébral, des noyaux gris centraux. Trên cầu vốn từ thì cái tổn thương rất là ấn tượng, nó cùng ở thân não và các nhân xám trung tâm. Spectroscopie, il y a un pic autour de 0,9. Trên cái spectro thì có cái pic nằm ở một cái đỉnh ở ngay cái vị trí khoảng 0,9. Voilà, du sirop d'érable avec des lésions très importantes du tronc cérébral ici en diffusion, des noyaux gris centraux. Đó, trên cái bệnh sirop d'érable này thì tổn thương rất là rõ, rất nhiều ở vùng thân não và các nhân xám trung tâm. Donc si on fait rien, l'enfant il meurt, mais si on le traite comme il faut, ça guérit sans séquelles. Nếu không chẩn đoán được, bệnh nhân sẽ chết. Nếu chẩn đoán được, điều trị, bệnh nhân sẽ hồi phục. Donc chez le nouveau-né, on a des lésions comme ça, pensez à du sirop d'érable, parce que ça peut se guérir. Nếu ông biết sơ sinh vào đấy này thì nghĩ tới cái bệnh lý này. Là, c'est l'acide urique glutarique, il y a des lésions bilatérales et symétriques de nœuds gris centraux. Đó là bệnh lý là acid glutaric, thì nó là tổn thương đối xứng các nhân xám trung tâm. C'est facile à reconnaître parce qu'il y a des images comme des clystes arachnoïdiens, des vallécidiennes des deux côtés. Và trong trường hợp này nó đặc trưng và nên nhớ là gì? Đó là cái tổn thương giống như là dàn các nang vàng dần ở vùng cái thung lũng Siemens hai bên. Il y a quelques maladies métaboliques comme ça qui se reconnaissent facilement.
Có một số cái bệnh lý nó gây ra cái này nó hành vi. Le mélas, ça donne des lésions pseudo-AVC. Mélas này sẽ gây cái tổn thương giả nhồi máu Surtout chez l'adulte jeune. ở người trẻ. Ils ont des lésions en hypercère en diffusion, noires en ADC, qui ressemblent à des accidents ischémiques aigus, mais qui souvent n'ont pas une forme exacte de territoire artériel, mais ça peut être difficile. Tổn thương của nó sẽ làm hạn chế khuếch tán và nó sẽ giảm trên ADC, và cái tổn thương của nó tuy nhiên nó sẽ không có khu trú rõ theo cái vùng phân bố của mạch máu, cho nên chẩn đoán này không phải dễ. En spectroscopie, il y a de lactate. Lactate trên cái đỉnh, trên cái phổi sẽ có thể có lactate. En général, les lésions disparaissent sans laisser de cicatrices, contrairement aux ADC. Thông thường thì cái tổn thương này nó sẽ hồi phục và nó để lại chút xíu cái di chứng ở cái vùng vị trí đó. Les maladies où il y a une hypoplasie du corps calleux, parfois il y a le déficit en pyruvate deshydrogénase, le corps calleux peut être incomplet. Đôi khi một số bệnh lý nó có thể gây ra một cái tình trạng là cái hiệu sản của cái container của cái đại trai, ví dụ như thiếu cái pyruvate thì sẽ ra. Parfois il y a les pyramides bulbaires, la partie antérieure du bulbe qui est absente. Donc, parfois il y a des anomalies morphologiques qui orientent vers certains groupes de pathologies encore. Ví dụ như nó có thể là thiếu cái vùng tháp của cái vùng của tủy đó, và những cái một số bệnh lý khi mà có những cái đặc trưng này chúng ta con nó nặng nhỏ và có thể hướng tới cái nguyên nhân. Bon, la maladie phare, tout le monde en a entendu parler. Bệnh pha, mọi người đều nghe đến bệnh lý này rồi đúng không? On doit surtout scanner donc des calcifications anormales des noyaux glycentraux bilatérales symétriques. Trên cái CT chúng ta thấy đóng môi lan và đối xứng các nhân sáng trung tâm. Calcification des noyaux dentiers. Đóng môi của nhân răng. Alors là, il y a plein de causes possibles. Có rất nhiều nguyên nhân. Des causes génétiques, Nguyên nhân di truyền, des causes métaboliques, les anomalies du métabolisme phosphocalcique, có những bệnh lý chuyển hóa, ví dụ như rối loạn chuyển hóa phosphor canxi, hypoparathyroïdie, pseudo-hypoparathyroïdie, plein de trucs bizarres. suy giác hoặc là suy cận giác hoặc suy cận giác, những cái rối loạn về canxi phosphate đó nó gây ra nặng. Il y a plus d'une centaine de causes. Có cả trăm nguyên nhân. La maladie de Wilson. Bệnh Wilson, Wilson, c'est une surcharge en cuivre. đây là bệnh lý lắng đọng đồng. Il y aura des anomalies oculaires, examen à la lampe à fond de l'œil. Đó, cái lắng đọng đồng này có một cái tổn thương đặc trưng của nó là cái vòng trong mắt, và phải soi mắt để tìm cái này. Mais Wilson, ça donne surtout des complications hépatiques, des complications neurologiques. Cái Wilson thì nó sẽ gây cái biến chứng ở gan và biến chứng về thần kinh. On va avoir des hépatites aiguës qui peuvent être mortelles, on va avoir des cirrhoses chroniques. Có thể là một cái suy gan cấp gây tử vong hoặc là một cái xơ gan kéo dài. En neurologie, nous avons des syndromes parkinsoniens, des syndromes extrapyramidaux. Đối với thần kinh thì nó gây ra một cái hội chứng giống như là Parkinson. En imagerie, on va avoir des lésions des noyaux glycentraux. Trên hình ảnh chúng ta thấy các tổn thương nhân sáng trung tâm. Là, par exemple, vous avez un hypersignal des noyaux glycentraux. Ví dụ đây tăng cái các nhân sáng trung tâm. Ici, il y a différents types de lésions. Les choses blanches en T1, c'est pas la même chose que les choses blanches en fer. Có nhiều tổn thương khác nhau. Có những cái tổn thương mà tăng tín hiệu trên T1 nhưng mà lại không tăng tín hiệu trên T2. Les choses blanches en T1, c'est lié à l'hyperammonémie, il y a sûrement une atteinte hépatique, une insuffisance hépatique chronique. Những cái tổn thương mà tăng tín hiệu trên T1 đó là thường nằm trong những bệnh nhân mà có bệnh gan mãn, nó sẽ đánh đập cái đồng ở vị trí đó. Les autres lésions, là, c'est lié à la surcharge en cuivre qui va donner une atteinte toxique des noyaux glycentraux directement. Còn những cái tổn thương tăng tín hiệu trên T2 đó là tổn thương mà do đánh đồng xong đi một đồng tại chỗ thì sẽ tăng tín hiệu trên T2. Ça peut donner des nécroses des noyaux glycentraux, des nodules lenticulaires surtout.
có thể cái hoại tử, các nhân xám trung tâm. Alors des lésions des pédoncules cérébraux moyens aussi. Có tổn thương của cuốn tiểu não giữa. C'est pas rare, en tout cas chez nous, la maladie Wilson, on en voit assez souvent. Cái bệnh Wilson này không có hiếm đâu. Oui, des maladies pleurales, là c'est une surcharge en fer, de Ehlers-Danlos-Schwarz. Cái Hallaphoid spark disease này là một cái bệnh tương đối hiếm, đó là bệnh lý về lắng đọng sắt. Ça débute chez l'enfant, l'adulte jeune, il y a le syndrome parkinsonien, dystonie, dysarthrie. Nó xuất hiện ở đứa trẻ hoặc người trẻ với cái hội chứng ngoại tháp giống như là Parkinson. Nó có tổn thương của loạn dưỡng về rối loạn về chương lực cơ. Imagier, on décrit un signe caractéristique, ça se fait en œil de tigre, des pallidum. Đó. Cái hình ảnh tổn thương này của nó rất là đặc trưng, đó là hình ảnh nó mắc cọp ở cái vùng pallidum hai bên. C'est pas évident. Je sais pas si vous voyez un tigre, il faut voir une tête de tigre ici. Đó. Có thể không rõ lắm nhưng mà có thể các con mắt ở đây. Mais bon, il y a des lésions de la partie interne des œils lenticulaires, bilatérales symétriques, il faut penser à cette maladie. Đó là tổn thương của cái vùng pallidum là cái phần bên trong của cái liên bèo hai bên, và nó khi mà tổn thương bên trong của liên bèo như là cái pallidum hai bên đối xứng thì phải nghĩ tới cái hai là cái spark disease. Il y a certains syndromes parkinsoniens où il y a des maladies métaboliques, notamment le Wilson, l'Ehlers-Danlos-Schwarz, où il y a des lésions des œils centraux comme ça, en somatie métabolique. Do đó những cái bệnh nhân mà có hội chứng ngoại tháp giống như hội chứng giống Parkinson đó, thì nó có thể là do bị chuyển hóa, là ví dụ như của đồng Wilson, ví dụ như là cái Hallaphoid spark disease, thì hoặc là các tổn thương của các nhân xám trung tâm thì nó gây ra cái lâm sàng là cái hội chứng giống Parkinson. Vous pouvez penser si ça débute chez l'enfant, ou bien c'est une atteinte hépatique, c'est possible. Phải nghĩ tới nếu mà sẽ xuất hiện hay không biết, và nếu có tổn thương gan thì thế nào. Après, les hémochromatoses, c'est un autre type de surcharge en fer. Cái này là hemochromatose, là một cái nhóm bệnh lý khác, cũng là sự lắng đọng sắt. Il peut être génétique ou bien lié à des transfusions répétées. Nó có thể là di truyền hoặc là thứ phát cho cái tình trạng truyền máu nhiều, nhiều lần. Habituellement, ça ne donne pas d'anomalie radiologique au niveau du cerveau. Thông thường cái hemochromatose này nó sẽ không có gây biến chứng thần kinh. Parfois, vous voyez la surcharge en fer au niveau de l'hypophyse. Đôi khi thì thấy lắng đọng sắt ở trong cái viên. L'hypophyse, elle peut être toute noire entre deux. Cái tuyến viên nó đen thui ở trên thứ hai. Bon, tout ça, c'était encore assez facile, parce qu'il y a des choses qu'on peut reconnaître assez facilement. Là, on va passer dans les choses compliquées, c'est les mailles de la substance blanche. Nãy giờ những cái nãy giờ còn dễ đó, nãy giờ còn dễ đó, còn có thể biết được. Bây giờ qua cái nhóm này là tổn thương của chất trắng này. Pour les mailles de la substance blanche, il faut savoir qu'il y a des livres qui existent. Nếu của chất trắng này, nó cả được một quyển sách đó, chứ không phải nhiều đâu. Par exemple, le Pediatric Neuroimaging de Markovic. Ví dụ như là có cái quyển là quyển thần kinh của Markovic, là thần kinh chi của Markovic. Vous trouvez sur internet si on se débrouille. Il y a des centaines de maladies différentes. Cả trăm bệnh khác nhau. Parfois, il y a des aspects spécifiques, mais le plus souvent, c'est pas très spécifique. Đôi khi một số bệnh có thể thành đặc trưng, nhưng mà đa phần sẽ không đặc trưng. Parfois, on a beau faire tout un bilan, on ne trouve pas la cause. Đôi khi làm hết mọi thứ rồi không tìm ra gì hết. Parfois, c'est des maladies qui touchent une famille dans le monde. C'est devant. Parfois, c'est une maladie qui touche une seule famille. C'est celle dont vous vous occupez. Đôi khi có bệnh nó chỉ xảy ra trong một gia đình thôi. Donc, c'est souvent difficile. Nghĩa là khó là khó. Donc, il y a des maladies qui débutent tôt, des maladies qui débutent tard. Có những bệnh thì khởi phát sớm, có những bệnh thì khởi phát tại muộn. Des maladies qui donnent une grosse tête, d'autres non. Có những bệnh là làm cho cái đầu nó bự ra. Des maladies qui donnent un gros foie, une grosse rate. Có những bệnh làm gan rất to. Des maladies qui donnent des lésions osseuses. Có bệnh là gây tổn thương của xương.
Alors ça, c'est la plus fréquente, la plus facile à reconnaître. Cái này thì gặp khá nhiều và đặc trưng nên ta biết. C'est l'adrenoleukodystrophie. Adrenoleukodystrophy, Ça touche le garçon. con trai. L'atteinte touche, c'est la substance blanche postérieure, partie postérieure des hémisphères cérébraux, partie postérieure du corps calleux. Nó tổn thương ở chất trắng hai bán cầu phía sau và tổn thương của cái cọc calleux của cái thể trai ở phần sau. Si on injecte un peu de contraste, il y a une prise de contraste à la limite entre les lésions anciennes et les lésions nouvelles. Là nếu cái thuốc tương phản thì thuốc tương phản sẽ bắt ở cái vị trí chuyển giao giữa tổn thương cũ và tổn thương mới. C'est des enfants qui ont une insuffisance surrénalienne. Il faut chercher une insuffisance surrénalienne. Những cái đứa này nó sẽ có kèm theo cái suy thường thận. Mình sẽ thấy hình ảnh này thì phải đi tìm cái chức năng thường thận đó. Après, il y a des formes atypiques. Ngoài ra có những cái dạng là không điển hình. Des formes qui touchent pas spécialement la substance blanche postérieure. Parfois, c'est une atteinte plutôt antérieure. Điển hình của nó là tổn thương chất chắn ở vùng chậm hai bên, nhưng mà có những dạng không điển hình. Nó là không tổn thương chất chắn vùng chậm mà là tổn thương chất chắn ở vùng chán hai bên. C'est des formes de l'adulte, c'est l'adrénomyéloneuropathie. Cái dạng ở người lớn nó gọi là adrenomyeloneuropathy. Habituellement, ça touche plutôt la substance blanche antérieure au début. Đầu tiên là tổn thương ở vùng trước, vùng chất chắn vùng chán hai bên. Il n'y a pas de prise de contraste. Không bắt thuốc tương phản. Voilà un autre, une adrénomyéloneuropathie. Là, il y a plutôt des lésions des capsules internes. Một trường hợp khác gọi là tổn thương ở bao trong. Donc la présentation elle est très variable en fait. Cái hình ảnh của nó rất là đa dạng. Une atrophie des surrénales. Teo cái tuyến thường thận. La leukodystrophie métachromatique, parfois on a des images de bande comme ça, on a l'impression de voir un peu les espaces de Kirchhoff-Robin dans les anomalies ticales de la substance blanche. Cái này là một cái leukodystrophy, nó là metachromatic leukodystrophy, nó là tổn thương lan tỏa chất trắng. Nó là khá đặc trưng là trong cái vùng chất trắng này chúng ta có thể thấy những cái dải màu đen sọc này, nó dạng các quan từ Sullivan. Il y a les mucopolysaccharidoses. Cái này MPS, mucopolysaccharidose. Ça c'est facile, on voit bien la dilatation des espaces de Kirchhoff-Robin. Cái này dễ tại vì chúng ta thấy giãn lan tỏa cái quan từ Sullivan. Voilà, des trucs comme ça, ça peut donner des kystes, mais souvent des lésions un peu radiaires, dilatation diffuse un peu des espaces de Kirchhoff-Robin. Có thể dạng nang, cái này nhưng mà thông thường là những cái nó tổn thương giảm cái con việc Sullivan nên nó có dạng tia giải sọc. Alors pour les mucopolysaccharidoses, il y a au moins 10 formes différentes. En fait, c'est des groupes de maladies, c'est pas des maladies avec un seul gène. Cái MPS là một nhóm bệnh, nó gồm nhiều bệnh khác nhau chứ không phải là đơn thuần một bệnh. Donc ça encore, ça peut se reconnaître, la dilatation des espaces de Kirchhoff-Robin. Nên phải biết cái này nha. Cái bệnh lý này chẩn đoán của nó nhìn cái cụm từ các anh chị đố các anh chị chẩn đoán được. Các anh chị chỉ cần nhìn cái mặt nó là chẩn đoán được, và các anh chị chỉ cần chụp cái bàn tay nó là chẩn đoán được. Nhìn cái cụm từ không bao giờ phải gì phải nói. Cái mặt nó rất là đặc trưng, thằng nào giống như thằng nào hết. Cái bàn tay của nó chụp cái bàn tay lên, thằng nào giống như thằng nào hết. Bàn tay như đẹp. Cái MPS, Cái bàn tay này De gargouille. thông thường bác sĩ thần kinh gặp cái này, bác sĩ thần kinh chẩn đoán chụp phát hiện tâm thần vận động cho chụp cái MRI, nhìn cái MRI khoảng hồn luôn biết cái gì hết, mà ra nhìn mặt đứa nhỏ cái rồi xong MPS không được vấn đề luôn. Cái mặt đó là cái của thằng MPS, và cái bàn tay của nó, cái bàn tay hình viên đạn, cái xương bàn tay hình viên đạn, thằng nào cũng giống như thằng nào hết, nhìn cái mặt cô giống như là đi gieo giống thần cọc vậy đó, thằng nào cũng y chang thằng nào hết. đoạn dưỡng mấy cái xương diễn tả Là, c'est une maladie de la substance blanche avec une grosse tête, c'est un type de NA, c'est le canal. Đây là một cái bệnh lý chất chắn, là lý nhỏ có đầu rất là to, ăn cái đường lan tỏa của chất chắn sang đến đầu, và có cái định NAA, đó là Canada. Après, il y a le Cache syndrome, c'est une maladie qui
commence chez l'enfant, mais qui peut commencer aussi chez l'adulte. Classiquement, c'est plutôt chez l'enfant au début. Tiếp theo là cái hội chứng CAS. Cái hội chứng CAS này có thể thường ở trẻ nhỏ đa phần, ở trẻ nhỏ nó có thể nó xuất hiện ở trẻ lớn hơn chút xíu. Il y a à la fois un hypersignal de la substance blanche et des trous dans la substance blanche. Nó là tăng tín hiệu trên T2 của chất trắng và có những cái nang ở trong chất trắng. On voit pas bien les trous, mais souvent c'est ces lunettes. Không rõ lắm trên cái này thấy cái nang trong đó. Il y a des maladies qui ressemblent à des gliomes de tronc. Có những bệnh lý nó nhìn vô nó giống như là những cái glioma ở thân não. Mais souvent, une fois sur deux, quand il atteint que la substance blanche, l'aspect n'est pas spécifique. Et souvent, on n'arrive pas au diagnostic. Một đa phần khi mà thấy cái tổn thương trên chất trắng mà nó không điển hình đó, mình đã chẩn đoán được cái gì vậy? On fait tout un bilan métabolique, un clinicien qui intervient, il y a tout un bilan biologique. Parfois, on n'arrive pas au diagnostic. Làm hết tất cả làm hết tất cả xét nghiệm gì mà hết không tìm ra được gì. Question? Các chị có hỏi nào về cái này? Nói làm gì ạ? Mày giống luôn. Rồi ra rồi.